Liên và thiếu gia xuất hiện. Liên mặc một chiếc váy đắt tiền, gương mặt được trang điểm cầu kỳ, còn thiếu gia thì khoác trên mình bộ vest đắt đỏ, thể hiện vẻ ngoài kiêu ngạo. Họ đi ngang qua khu vực công nhân, ánh mắt thiếu gia đầy vẻ khinh thường khi thấy cảnh mọi người ngồi ăn trên những chiếc ghế nhựa đơn sơ. Liên bất ngờ nhận ra Duy ngồi dưới đám công nhân. Cô dừng bước, ánh mắt lướt qua bát cơm bụi trước mặt anh, rồi cười khẩy. Ngần ấy năm rồi mà anh vẫn chẳng thay đổi gì. Vẫn là một gã công nhân, ăn cơm bụi rẻ tiền, thật đáng thương. Ngày đó quyết định ra đi của tôi thật là đúng. Những lời của Liên khiến một vài công nhân xung quanh dừng lại, bối rối. Họ không hiểu vì sao người phụ nữ xinh đẹp kia lại có vẻ khinh miệt Duy đến thế. Thiếu gia bên cạnh Liên nhìn anh từ đầu đến chân, rồi bật cười lớn. Cô nói đúng, loại người như hắn thì làm được gì ngoài việc húp bát cơm bụi kia. Nghèo vẫn hoàn nghèo mà thôi. Duy không phản ứng, chỉ điềm tĩnh nhìn cả hai, bởi vì họ sắp phải chịu hậu quả cho những gì họ làm. Quay trở lại thời gian 5 năm về trước, Duy và Liên là một cặp đôi trẻ tuổi, đến với nhau bằng tình yêu trong sáng và thuần khiết từ thời niên thiếu. Cả hai lớn lên ở cùng một làng quê nghèo, nơi mà mỗi tiếng gà gáy sáng hay tiếng gió rì rào qua những cánh đồng lúa đều là nhịp sống bình dị nhưng thấm đượm tình người. Duy, chàng trai hiền lành, thật thà và chăm chỉ, không có gì trong tay ngoài một trái tim đầy nhiệt huyết và tấm lòng yêu thương vô bờ bến dành cho Liên. Còn Liên, cô gái có nhan sắc dịu dàng, nổi bật với đôi mắt sáng long lanh, từng là niềm ao ước của không ít chàng trai trong làng. Dù xuất phát điểm không có gì nhiều ngoài sự đồng cảm và yêu thương, cả hai đã quyết định đi đến hôn nhân. Đám cưới của họ được tổ chức một cách đơn giản nhưng ấm cúng, với những người thân yêu trong làng đến chung vui. Không có bàn tiệc sang trọng, không có ánh đèn lộng lẫy, nhưng những tiếng cười rộn ràng và lời chúc phúc từ mọi người đã khiến ngày hôm đó trở thành khoảnh khắc đẹp nhất trong đời họ. Cuộc sống sau hôn nhân của Duy và Liên diễn ra trong căn phòng trọ nhỏ bé ở thành phố. Diện tích chỉ vỏn vẹn vài mét vuông, căn phòng chật hẹp với những bức tường loang lổ. Mùa hè thì nóng hầm hập, mùa đông gió lùa vào từng khe hở. Nhưng đối với Duy, đó không chỉ là căn phòng trọ, mà còn là tổ ấm anh luôn nỗ lực bảo vệ và vun vén. Khi đứa con đầu lòng chào đời, tiếng khóc trẻ thơ như ánh nắng chiếu sáng thêm cho cuộc sống vốn đã đầy những hy vọng của hai vợ chồng. Duy là người đàn ông luôn đặt gia đình lên trên hết. Ban ngày, anh làm công nhân trong một xưởng cơ khí, công việc nặng nhọc khiến bàn tay anh đầy những vết chai sần. Khi trời tối, anh không cho phép mình nghỉ ngơi, mà thay vào đó, anh tranh thủ làm shipper để kiếm thêm thu nhập lo cho vợ và con. Những đêm mưa gió, anh vẫn chạy xe trên những con phố, mang theo hy vọng rằng từng đồng bạc mình kiếm được sẽ đổi lấy cuộc sống tốt đẹp hơn cho gia đình nhỏ. Trong đôi mắt của Duy, mệt mỏi không phải là trở ngại, mà là động lực để anh tiếp tục bước đi. Liên, với nhan sắc mặn mà và khả năng giao tiếp khéo léo, nhanh chóng xin được một công việc văn phòng tại bộ phận chăm sóc khách hàng VIP của một công ty lớn. Công việc của cô không quá nặng nhọc nhưng đòi hỏi sự tinh tế trong cách cư xử, đặc biệt là khi cô thường xuyên tiếp xúc với những khách hàng giàu có và quyền lực. Vẻ đẹp của Liên càng trở nên rực rỡ sau khi sinh con, khiến nhiều người không thể rời mắt mỗi khi cô xuất hiện. Dù vậy, Liên vẫn dành phần lớn thời gian ngoài giờ làm để chăm sóc gia đình, giữ gìn tổ ấm mà cô và Duy đã xây dựng bằng cả tình yêu và hy sinh. Cuộc sống của họ tuy không đủ đầy về vật chất nhưng ngập tràn niềm vui và sự ấm áp. Duy luôn tin rằng chỉ cần anh không ngừng cố gắng, một ngày nào đó gia đình anh sẽ thoát khỏi những khó khăn và có một tương lai tốt đẹp hơn. Nhưng liệu tình yêu và sự hy sinh của anh có đủ để giữ vững tổ ấm này khi sóng gió thực sự ập đến? Cuộc sống của Duy và Liên vẫn trôi qua đều đặn giữa những khó khăn và hy vọng. Mỗi sáng, Duy lại rời khỏi nhà từ khi trời chưa tỏ, miệt mài với công việc để nuôi dưỡng ước mơ về một ngày mai tốt đẹp hơn. Còn Liên, sau khi đưa con đến trường, chỉnh trang lại trang phục công sở và bước vào công ty, nơi cô làm việc ở bộ phận chăm sóc khách hàng VIP. Công việc của Liên đòi hỏi cô thường xuyên tiếp xúc với những người giàu có, ăn mặc lịch lãm, đi xe hơi sang trọng, một thế giới khác xa với cuộc sống thực tế của cô. Trong số những khách hàng thường xuyên liên lạc với Liên, có một người đàn ông tên Hoàng, thiếu gia của một gia đình giàu có và nổi tiếng trong giới kinh doanh. Hoàng không chỉ sở hữu vẻ ngoài điển trai mà còn là người đàn ông hiểu tâm lý phụ nữ như chính lòng bàn tay của mình. Những lần đầu tiếp xúc, Liên giữ thái độ chuyên nghiệp và lịch sự, cố gắng không để bản thân bị choáng ngợp bởi sự hào nhoáng của Hoàng. Tuy nhiên, Hoàng sớm nhận ra nét đẹp tự nhiên và sự duyên dáng toát ra từ Liên, điều khiến anh ta bắt đầu để mắt và dành sự quan tâm đặc biệt đến cô. Ban đầu, Liên giữ khoảng cách. Cô biết rõ vị trí của mình và tự nhắc nhở bản thân về gia đình nhỏ mà cô và Duy đang cùng xây dựng. Nhưng sự quan tâm tinh tế của Hoàng lại không dễ dàng bị bỏ qua. Hoàng không vội vã hay thô bạo, mà nhẹ nhàng tiếp cận Liên bằng những lời nói khéo léo và những món quà nhỏ đầy tinh ý. Anh ta tặng Liên những món đồ mà cô vô tình nhắc đến,
Từ những chiếc khăn quàng cổ cao cấp đến thỏi son mà cô chỉ nhìn lướt qua trong tủ kính, mỗi món quà đều mang thông điệp rằng anh ta đang quan tâm đến cô nhiều hơn mức bình thường. Liên bắt đầu cảm nhận được sự khác biệt giữa thế giới của Hoàng và cuộc sống hiện tại của mình. Căn phòng trọ chật hẹp, những bữa ăn giản dị và những buổi tối mệt nhoài khi Duy trở về nhà sau một ngày làm việc dài, tất cả dường như nhấn chìm cô trong sự mệt mỏi. Trong khi đó, Hoàng lại mở ra trước mắt cô một thế giới xa hoa, đầy hào nhoáng với những nhà hàng cao cấp, những chuyến đi nghỉ dưỡng sang trọng và những lời đường mật ngọt ngào mà cô chưa từng được nghe từ Duy. Sự kiên nhẫn và khéo léo của Hoàng dần khiến Liên dao động. Anh ta không chỉ là người đàn ông giàu có, mà còn là người hiểu rõ những điều phụ nữ mong muốn. Anh biết cách làm Liên cười, biết cách an ủi mỗi khi cô than phiền về áp lực công việc, và biết cách nhấn mạnh rằng cô xứng đáng được sống trong một thế giới tốt đẹp hơn. Liên bắt đầu so sánh. Dù Duy vẫn đều đặn gửi những tin nhắn hỏi thăm hay mang về những món ăn bình dân mà anh nghĩ cô thích, nhưng những điều đó không còn đủ sức khiến trái tim Liên rung động. Từ những món quà nhỏ của Hoàng đến những lời mời đi ăn tối ngày càng táo bạo, Liên dần bước vào một vòng xoáy mà chính cô cũng không ý thức được mình đang thay đổi. Một ngày nọ, khi Hoàng tặng cô một chiếc túi xách hàng hiệu, thứ mà cả đời Duy làm việc cũng khó lòng mua nổi, Liên nhận ra mình đã bước chân vào một con đường khác. Dù trong thâm tâm, một phần nhỏ của cô vẫn cảm thấy day dứt, nhưng cảm giác say mê với những điều mới mẻ đã bắt đầu lấn át lý trí. Liên không từ chối món quà, và đó chính là lần đầu tiên cô tự cho phép mình bước qua ranh giới giữa sự trung thành và cám dỗ. Duy ngồi lặng trong căn phòng trọ nhỏ, ánh sáng từ chiếc bóng đèn yếu ớt hắt lên những vết loang lổ trên tường. Trước mặt anh là chiếc túi xách hàng hiệu mà Liên mang về hôm trước, thứ khiến anh không thể ngừng suy nghĩ. Bàn tay chai sần của anh chạm nhẹ vào lớp da bóng loáng, và một cơn đau nhói dâng lên trong lòng. Anh không phải người am hiểu về những thứ xa hoa, nhưng qua ánh nhìn đầu tiên, anh đã biết chiếc túi này có giá trị không nhỏ. Tối hôm đó, khi Liên vừa về đến nhà, anh nhẹ nhàng đặt chiếc túi lên bàn, cố gắng giữ giọng điềm tĩnh. Liên, chiếc túi này, em nói là khách hàng tặng đúng không? Nhưng nó đắt thế này, liệu họ có tặng chỉ vì chuyện nhỏ không? Liên thoáng dừng lại, nhưng nhanh chóng lấy lại vẻ tự tin. Anh lại suy nghĩ linh tinh rồi. Em đã giúp họ giải quyết một vấn đề lớn, họ cảm kích nên tặng thôi. Ở chỗ em làm, những món quà như vậy cũng không phải hiếm. Duy lặng người. Anh không biết phải đáp lại thế nào. Lòng anh rối bời. Chiếc túi này có thể bằng cả năm tiền lương công nhân của anh, thậm chí còn hơn. Làm sao anh không băn khoăn khi vợ anh mang về một thứ vượt quá khả năng của gia đình? Anh chỉ lo, em có áp lực gì trong công việc mà không nói với anh. Nếu khó khăn, chúng ta cùng nhau cố gắng. Nhưng nếu chuyện này vượt quá giới hạn, anh sợ em bị tổn thương. Liên bỗng gắt lên, giọng pha chút cáu kỉnh. Tổn thương? Anh nghĩ em không biết tự bảo vệ mình sao? Lúc nào cũng chỉ có những câu hỏi nghi ngờ. Thay vì lo mấy thứ này, sao anh không nghĩ cách kiếm nhiều tiền hơn? Anh có biết cảm giác đứng trước những người giàu có, ăn mặc sang trọng, rồi nhìn lại chính mình không? Duy như bị nghẹn lại. Lời nói của Liên giống như một nhát dao cứa vào lòng anh. Anh biết mình không giàu, không thể mua được túi hàng hiệu hay những món đồ cao cấp như người ta. Những gì anh có thể làm là tặng cô những món quà giản dị, một bông hồng mua vội trên đường về, một bữa cơm nóng hổi anh tự tay nấu, hay thỏi son bình dân mà anh từng dốc cả tuần lương để mua. Ngày đó, Liên từng rất vui khi nhận những món quà nhỏ ấy. Cô từng ôm anh và nói rằng, chỉ cần anh nhớ đến em là đủ rồi, em không cần gì đắt đỏ. Nhưng giờ đây, những điều giản dị ấy dường như không còn ý nghĩa nữa. Chiếc túi xách này, thỏi son cao cấp mà Duy vô tình thấy trong túi của Liên, mỗi thứ đều là sự so sánh tàn nhẫn với thực tại. Một thỏi son giờ đây cũng bằng cả tháng lương của anh. Làm sao anh có thể cạnh tranh được với những người đàn ông giàu có mà Liên tiếp xúc hàng ngày? Sự nghi ngờ trong Duy ngày càng lớn, nhưng anh không có bằng chứng rõ ràng. Một buổi tối, Liên nói với anh rằng cô phải đi làm thêm vì công việc đột xuất. Duy khẽ nhíu mày, bởi trước đây cô chưa từng phải làm việc vào khung giờ này. Nhưng anh không nói gì, chỉ lặng lẽ dõi theo bóng cô rời đi. Tối đó, Duy quyết định đưa con trai ra ngoài công viên để chơi. Đứa bé háo hức, díu dít kể chuyện trên đường đi, khiến lòng anh phần nào vơi đi nỗi nặng nề. Nhưng khi đi ngang qua một trung tâm thương mại lớn, thằng bé đột nhiên reo lên. Bố ơi, kia là mẹ phải không? Duy giật mình quay lại và chết lặng. Liên đang đứng trước một chiếc xe hơi sang trọng, tay trong tay với một người đàn ông. Cả hai cười nói thân mật, ánh mắt trao nhau sự ấm áp mà đã lâu rồi anh không thấy từ vợ mình. Anh dắt con tiến lại gần, tim đập thình thịch. Khi đến gần hơn, Liên quay lại và chạm mắt với anh. Trong khoảnh khắc, cô thoáng bối rối, nhưng ngay sau đó, ánh mắt cô trở nên lạnh lùng. Liên, chuyện này là sao? Em nói em đi làm thêm mà. Người này là ai?
Giọng Duy run lên, như thể anh vẫn hy vọng đây chỉ là một sự hiểu lầm. Người đàn ông bên cạnh Liên nhếch mép cười khẩy, xen ngang. Cô ấy đi với tôi thì liên quan gì đến anh? Nhìn lại mình đi. Anh nghĩ với cái bộ dạng này, anh xứng đáng với cô ấy à? Duy sững sờ. Anh nhìn Liên, mong chờ một lời giải thích, nhưng cô chỉ đứng đó, im lặng. Thằng bé bất giác chạy đến ôm lấy tay mẹ, nước mắt lưng tròng. Mẹ ơi, mẹ về với con và bố đi. Liên giật tay ra, giọng lạnh lùng. Đừng gọi tôi là mẹ, tôi không có đứa con nghèo khổ như cậu. Những lời ấy như sét đánh ngang tai Duy. Anh cố giữ bình tĩnh, nhưng ánh mắt của con trai nhìn mẹ nó với sự ngơ ngác và đau đớn khiến anh không thể chịu nổi. Người đàn ông kia đẩy thằng bé ra, thậm chí còn đá nhẹ vào chân nó, khiến đứa bé ngã xuống đất. Tránh ra, còn với cái gì, phiền phức quá. Duy không thể kìm nén. Anh lao đến, nhưng chưa kịp chạm vào người đàn ông kia thì đã bị cận vệ của hắn giữ chặt. Một trận xô xát xảy ra, và cuối cùng, Duy bị đẩy ngã xuống đất. Người đàn ông kia nhổ một bãi nước bọt xuống gần chỗ anh. Nhớ lấy, thằng nhà nghèo như mày không bao giờ có cửa. Lần sau gặp tao thì biết đường mà cúi đầu. Duy ngồi bệt trên đường, đôi mắt rưng rưng nhìn theo bóng chiếc xe hơi rời đi. Con trai anh quỳ xuống bên cạnh, ôm chặt lấy anh và khóc. Bố ơi, sao mẹ không về với chúng ta? Duy nhẹ nhàng ôm con vào lòng, cố nuốt nước mắt vào trong. Anh thì thầm. Không sao đâu, con, chúng ta còn có nhau. Bố hứa, mọi chuyện rồi sẽ tốt hơn. Đêm đó, trong căn phòng trọ lạnh lẽo, Duy ngồi bên bàn, nhìn những món đồ nhỏ bé mà anh từng dành dụm để tặng Liên. Những điều giản dị ấy, giờ đây, chẳng thể nào sánh được với thế giới xa hoa mà cô đã chọn. Nhưng thay vì gục ngã, Duy tự nhủ rằng anh phải thay đổi. Anh nhìn con trai đang ngủ say, đôi bàn tay nhỏ nhắn nắm lấy áo anh như sợ mất đi người cha duy nhất. Duy siết chặt bàn tay lại, ánh mắt ánh lên quyết tâm. Liên, em sẽ hối hận. Và khi em nhận ra điều đó, mọi thứ đã không còn như trước nữa. Duy ngồi bên bàn làm việc tạm bợ trong căn phòng trọ nhỏ, ánh đèn mờ nhạt hắt lên khuôn mặt hốc hác nhưng kiên định. Sau đêm Liên bỏ đi, anh tự hứa với bản thân rằng sẽ không để con trai phải chịu thêm bất kỳ tổn thương nào nữa. Anh không thể quay ngược thời gian để sửa chữa sai lầm, nhưng anh có thể làm tất cả để tương lai của con tốt đẹp hơn. Từ khoảnh khắc đó, Duy bắt đầu một hành trình đầy khó khăn nhưng cũng ngập tràn hy vọng. Duy bắt đầu với những công việc nhỏ, vừa để kiếm sống, vừa để tích lũy kinh nghiệm. Anh xin làm thêm ca đêm tại một xưởng sửa chữa máy móc, nơi những tiếng gõ kim loại vang lên không ngừng. Ban ngày, anh chạy xe giao hàng để trang trải chi phí. Mỗi ngày chỉ ngủ vỏn vẹn 3 đến 4 tiếng, nhưng trong mắt anh, mệt mỏi không còn là vấn đề. Một ngày nọ, trong lúc giao hàng, Duy tình cờ gặp một người khách hàng đặc biệt, ông Hoàng, chủ một cửa hàng lớn. Thấy Duy chăm chỉ, thật thà, ông Hoàng ngỏ ý giúp đỡ. Cậu trẻ này, tôi thấy cậu có chí tiến thủ. Nếu muốn học cách kinh doanh, tối qua đây, tôi chỉ cho vài điều. Duy không ngần ngại đồng ý. Mỗi tối sau giờ làm, anh đến cửa hàng của ông Hoàng, lắng nghe từng bài học cơ bản về quản lý, cách chọn nguồn hàng, và cả nghệ thuật đối nhân xử thế trong kinh doanh. Ông Hoàng không chỉ dạy anh lý thuyết mà còn khuyến khích anh thử nghiệm. Duy bắt đầu với việc bán những món hàng nhỏ lẻ, như phụ tùng máy móc, dụng cụ lao động mà anh hiểu rõ nhờ công việc công nhân trước đây. Anh tận dụng mọi mối quan hệ từ những lần giao hàng để tiếp cận khách hàng mới. Ban đầu, anh chỉ kiếm được vài đồng lời nhỏ, nhưng từng chút một, anh tích lũy vốn và kinh nghiệm. Con đường làm giàu của Duy bắt đầu bằng những bước đi chập chững và không ít lần vấp ngã. Lần đầu tiên anh quyết định thử sức nhập một lô hàng lớn để kinh doanh. Anh đã đặt toàn bộ số tiền dành dụm bấy lâu vào thương vụ này với hy vọng kiếm được khoản lợi nhuận đầu tiên để ổn định cuộc sống. Nhưng đời không như mơ. Lô hàng ấy hóa ra là một cái bẫy. Hàng kém chất lượng, không thể bán được, và Duy mất trắng gần như toàn bộ số tiền anh từng đổ mồ hôi, sôi nước mắt để tích lũy. Đêm hôm đó, Duy ngồi lặng trong bóng tối, căn phòng trọ nhỏ bé càng trở nên lạnh lẽo hơn. Tiếng thở nhẹ của con trai vang lên đều đều, thằng bé đang ngủ say trên chiếc giường cũ kỹ với tấm chăn đã sờn. Ánh đèn đường hắt qua khung cửa sổ mờ bụi, chiếu lên gương mặt đầy suy tư của Duy. Anh nhìn xung quanh căn phòng, nơi từng chứa đựng những khoảnh khắc hạnh phúc của gia đình mình. Nhưng giờ đây, mỗi góc phòng lại gợi lên những nỗi đau âm ỉ. Chiếc bàn nhỏ, nơi Liên từng ngồi trang điểm và cười tươi khi anh mang về một bó hoa hồng nhỏ, giờ đây chỉ còn lại những vật dụng lộn xộn, đầy bụi. Chiếc giường đôi ngày xưa, giờ chỉ còn anh và con trai nằm co quắp mỗi đêm. Tất cả như đang nhắc nhở anh về sự sụp đổ của hạnh phúc mà anh từng trân trọng. Hình ảnh của Liên hôm đó hiện lên rõ mồn một trong tâm trí anh. Gương mặt cô lạnh lùng, ánh mắt đầy khinh bỉ khi cô sỉ nhục anh trước người đàn ông giàu có.
Câu nói của cô như vẫn văng vẳng bên tai. Anh nghĩ anh có gì để tôi ở lại sao? Anh chỉ là một thằng nghèo mãi mãi không ngẩng đầu lên được. Tôi đã sai lầm khi lấy anh. Duy nhớ lại ánh mắt thất vọng của con trai khi nhìn mẹ nó phủ nhận cả sự tồn tại của thằng bé. Đứa trẻ ấy đã phải chịu tổn thương mà một người cha như anh không thể nào bù đắp được. Nhìn con trai nằm co ro trong tấm chăn mỏng, Duy tự hỏi. Nếu mình cứ mãi như thế này, liệu nó có thể lớn lên trong hạnh phúc không? Liệu nó có tự hào khi nói về cha mình không? Ý nghĩ đó như một ngọn lửa âm ỉ, bùng lên mạnh mẽ trong lòng Duy. Anh không thể để con trai lớn lên trong căn phòng trọ chật hẹp này, nhìn những đứa trẻ khác có tất cả trong khi nó chỉ có một người cha tay trắng. Anh không thể để những lời sỉ nhục của Liên trở thành sự thật. Duy lau nước mắt, đôi mắt ánh lên sự quyết tâm. Anh nhìn thẳng vào gương, thầm nói với chính mình. Mình có thể mất tiền, nhưng không thể mất lòng tự trọng. Phải đứng lên, không phải vì Liên, mà vì con trai mình. Nó xứng đáng có một tương lai tốt hơn. Sáng hôm sau, Duy bắt đầu lại từ con số 0. Anh không cho phép mình gục ngã thêm một giây phút nào nữa. Lần này, anh dành thời gian nghiên cứu kỹ lưỡng về thị trường trước khi bắt tay vào bất kỳ công việc gì. Anh tìm kiếm những nhà cung cấp đáng tin cậy, học cách đánh giá chất lượng hàng hóa và thương lượng hợp đồng. Duy không ngại khó, không ngại khổ. Anh tìm đến những hội chợ thương mại, các buổi gặp mặt doanh nhân để làm quen và mở rộng mối quan hệ. Có những lúc anh bị từ chối thẳng thừng, có những lần anh phải chịu ánh mắt khinh thường từ những người không tin vào khả năng của một anh chàng nghèo làm công nhân. Nhưng mỗi lần như vậy, Duy lại nhớ đến con trai mình và căn phòng trọ nhỏ bé, nơi anh phải trở về mỗi tối. Tôi sẽ chứng minh cho mọi người thấy. Tôi sẽ cho con tôi một cuộc sống mà nó không bao giờ phải cúi đầu trước ai. Những ngày tháng khó khăn ấy, có lúc Duy mệt mỏi đến mức muốn bỏ cuộc. Nhưng mỗi khi nhìn thấy nụ cười ngây thơ của con trai, anh lại như được tiếp thêm sức mạnh. Thằng bé, dù còn nhỏ, luôn chờ bố về mỗi tối, kể những câu chuyện ngây ngô và nói. Bố là siêu nhân của con, bố cố lên nhé. Những lời nói ấy, dù giản dị, chính là nguồn động lực lớn nhất để Duy tiếp tục đứng dậy sau mỗi lần thất bại. Tiếp tục trên con đường làm giàu, Duy gặp được ông Tuấn, một doanh nhân thành đạt trong lĩnh vực bất động sản. Ông Tuấn nhận thấy sự quyết tâm và nỗ lực của Duy, nên đã cho anh cơ hội làm trợ lý trong một số dự án nhỏ. Từ đó, Duy học được cách nhìn nhận thị trường, đánh giá tiềm năng đầu tư và quản lý tài chính. Một lần, trong lúc khảo sát một khu đất hoang, ông Tuấn hỏi, cậu thấy mảnh đất này thế nào, Duy? Duy nhìn quanh, rồi trả lời chắc chắn. Nó có tiềm năng lớn nếu xây dựng một khu nhà ở cho công nhân. Những người như tôi từng ao ước một nơi ở sạch sẽ, giá hợp lý. Ông Tuấn cười lớn. Cậu có tầm nhìn đấy, nhưng làm kinh doanh không chỉ có ý tưởng, mà cần cả bản lĩnh để thực hiện. Từ những bài học thực tiễn, Duy dần nắm bắt được cách vận hành của ngành bất động sản. Sau vài năm làm việc dưới sự dẫn dắt của ông Tuấn, Duy quyết định tự mình khởi nghiệp. Duy thành lập một công ty nhỏ chuyên phát triển các dự án nhà ở giá rẻ. Ban đầu, mọi thứ vô cùng khó khăn, nguồn vốn eo hẹp, nhân sự thiếu kinh nghiệm và sự cạnh tranh khốc liệt từ các đối thủ lớn. Nhưng Duy không nản lòng. Anh sử dụng mọi mối quan hệ mình xây dựng được để tìm kiếm đối tác, thuyết phục họ tin vào tầm nhìn của mình. Một trong những dự án đầu tay của Duy xây dựng một khu nhà ở dành cho công nhân đã thành công vượt mong đợi. Với số tiền thu về từ dự án này, anh tiếp tục mở rộng quy mô, đầu tư vào các dự án lớn hơn. Trong suốt 5 năm, Duy không ngừng học hỏi và cải thiện bản thân. Những đêm dài không ngủ, những lần bị từ chối, những thất bại cay đắng tất cả trở thành động lực để anh tiến về phía trước. 5 năm sau, Duy đã trở thành chủ tịch của một tập đoàn lớn chuyên về bất động sản và xây dựng. Công ty của anh không chỉ phát triển mạnh mẽ mà còn tạo công ăn việc làm cho hàng ngàn lao động. Duy vẫn giữ phong cách sống giản dị, không khoe khoang hay xa hoa. Mỗi sáng, anh dành thời gian ăn sáng cùng con trai, dắt con đi học và kể cho con nghe về những ngày tháng khó khăn trước đây. Anh muốn con hiểu rằng, để đạt được thành công, cần phải kiên trì, chăm chỉ và không bao giờ bỏ cuộc. Duy bước xuống công trường trong bộ quần áo giản dị, không khác gì một công nhân bình thường. Anh luôn giữ thói quen hòa mình với những người lao động, bởi đó từng là xuất phát điểm của anh. Mỗi lần như vậy, anh cảm thấy như được tiếp thêm sức mạnh, nhắc nhở bản thân không bao giờ quên những ngày tháng khó khăn đã qua. Ngồi bên một nhóm công nhân, Duy cầm bát cơm bụi mà một người anh em mời, vừa ăn vừa trò chuyện vui vẻ. Không ai trong công trường nhận ra đây là chủ tịch của tập đoàn lớn đầu tư vào dự án này. Tất cả đều thấy anh như một người đồng hành, thân thiện và dễ gần. Trong lúc đó, Liên và thiếu gia xuất hiện. Liên mặc một chiếc váy đắt tiền, gương mặt được trang điểm cầu kỳ, còn thiếu gia thì khoác trên mình bộ vest đắt đỏ, thể hiện vẻ ngoài kiêu ngạo. Họ đi ngang qua khu vực công nhân,
Ánh mắt thiếu gia đầy vẻ khinh thường khi thấy cảnh mọi người ngồi ăn trên những chiếc ghế nhựa đơn sơ. Liên bất ngờ nhận ra Duy ngồi giữa đám công nhân. Cô dừng bước, ánh mắt lướt qua bát cơm bụi trước mặt anh, rồi cười khẩy. Ngần ấy năm rồi mà anh vẫn chẳng thay đổi gì. Vẫn là một gã công nhân, ăn cơm bụi rẻ tiền, thật đáng thương. Những lời của Liên khiến một vài công nhân xung quanh dừng lại, bối rối. Họ không hiểu vì sao người phụ nữ xinh đẹp kia lại có vẻ khinh miệt Duy đến thế. Thiếu gia bên cạnh Liên nhìn anh từ đầu đến chân, rồi bật cười lớn. Cô nói đúng, loại người như hắn thì làm được gì ngoài việc húp bát cơm bụi kia. Nghèo vẫn hoàn nghèo mà thôi. Duy không phản ứng, chỉ điềm tĩnh nhìn cả hai. Anh đặt bát cơm xuống, đứng lên đối diện với họ. Một vài công nhân chứng kiến cảnh này liền quay sang hỏi nhau. Người kia là ai thế? Sao lại xúc phạm anh Duy như vậy? Chẳng biết nữa, nhưng trông anh Duy bình tĩnh quá. Thấy Duy không đáp lại, thiếu gia càng thêm phần tự đắc. Hắn bước đến gần, đá bát cơm của Duy xuống đất, giọng mỉa mai. Muốn xin việc ở đây thì ăn hết chỗ cơm này đi, rồi quỳ xuống cảm ơn tôi. May ra tôi thương tình cho anh làm công nhân quèn. Những lời nói và hành động thô bạo của thiếu gia khiến các công nhân xung quanh bất bình. Một vài người định lên tiếng, nhưng Duy nhẹ nhàng ra hiệu cho họ ngồi yên. Anh cúi xuống nhặt bát cơm lên, phủi sạch bụi rồi nói. Thứ mà anh coi thường là thứ nuôi sống hàng ngàn người lao động. Nhưng tôi không cần anh thương hại. Hãy đợi xem ai mới là người cần cúi đầu. Đúng lúc này, một nhóm người mặc vest lịch sự xuất hiện. Dẫn đầu là giám đốc công trường. Ông nhìn thấy Duy liền vội vã bước tới, cúi người kính cẩn. Chủ tịch, ngài bất ngờ đến đây mà không báo trước, chúng tôi không kịp chuẩn bị. Xin lỗi vì sự đón tiếp thiếu chu đáo. Không khí chợt lặng đi, như thể mọi âm thanh đều ngừng lại. Tất cả công nhân trong khu vực đều kinh ngạc, quay sang nhìn Duy bằng ánh mắt không thể tin nổi. Liên và thiếu gia cứng đờ người. Liên lắp bắp. Chủ tịch, anh ta là chủ tịch. Thiếu gia trừng mắt nhìn Duy, giọng đầy hoảng loạn. Không thể nào, hắn chỉ là một thằng nghèo hèn thôi mà. Duy vẫn giữ vẻ mặt bình tĩnh, ánh mắt sắc lạnh quét qua hai người. Anh nói, giọng đầy uy nghiêm. Công nhân mà anh khinh thường chính là những người đã tạo nên thành công cho tập đoàn của tôi. Đừng bao giờ quên rằng nếu không có họ, anh chẳng là gì cả. Anh quay sang giám đốc công trường, giọng cứng rắn. Kiểm tra ngay toàn bộ hợp đồng liên quan đến công ty của người này. Nếu có bất kỳ sai phạm nào, chúng ta sẽ cắt hợp đồng ngay lập tức. Tôi không muốn làm việc với những kẻ coi thường giá trị lao động. Giám đốc vội gật đầu. Vâng, thưa chủ tịch, tôi sẽ lập tức thực hiện. Liên đứng bất động, như thể mọi thứ xung quanh đều dừng lại. Cô nhìn Duy, ánh mắt pha lẫn kinh ngạc và bối rối. Người đàn ông mà cô từng khinh rẻ, từng mỉa mai rằng mãi mãi chỉ là một kẻ nghèo hèn, giờ đây lại đứng ở vị trí mà cô không bao giờ có thể với tới. Cô không dám tin vào tai mình khi nghe giám đốc công trường gọi anh là chủ tịch. Hình ảnh của Duy trong bộ quần áo lao động giản dị, hòa mình cùng công nhân, khiến cô nhầm tưởng rằng anh vẫn chỉ là một kẻ thất bại. Nhưng thực tế, sự giản dị đó không làm lu mờ ánh hào quang của một người đàn ông thành đạt. Tâm trí Liên rối bời. Những lời cô từng nói với anh bỗng vang lên rõ mồn một. Anh nghĩ anh có gì để tôi ở lại sao? Anh chỉ là một thằng nghèo mãi mãi không ngẩng đầu lên được. Giờ đây, chính những lời đó như những nhát dao tự cứa vào lòng kiêu hãnh của cô. Liên cảm thấy mọi sự kiêu ngạo mà cô từng giữ gìn giờ đây bị sụp đổ hoàn toàn. Cô không còn giữ được vẻ ngoài bình tĩnh thường thấy. Đôi bàn tay run rẩy siết chặt chiếc túi xách đắt tiền. Đôi môi cô mấp máy, muốn nói điều gì đó nhưng lại không thể thốt ra lời. Liên cảm thấy sự thất bại không phải ở vật chất mà là ở chính con người cô. Ngày trước, cô từng tin rằng bản thân đã chọn đúng con đường khi từ bỏ anh để tìm kiếm cuộc sống xa hoa. Nhưng giờ đây, trước mặt cô là một Duy mạnh mẽ, đầy uy nghi, khác xa hoàn toàn với hình ảnh yếu đuối mà cô từng coi thường. Liên khẽ gọi, giọng nói nhỏ đến mức chỉ mình cô nghe thấy. Duy, làm sao anh có thể? Nhưng ánh mắt lạnh lùng và điềm tĩnh của Duy làm cô hiểu rằng anh đã không còn là người chồng mà cô từng rời bỏ. Khoảng cách giữa họ giờ đây không chỉ là vị trí mà còn là nhân cách. Thiếu gia, người luôn tự tin vào sự giàu có và quyền lực của mình, giờ đây đứng sững như bị đóng băng. Vẻ tự mãn trên gương mặt hắn biến mất, thay vào đó là sự sợ hãi và hoang mang. Hắn không thể tin rằng người đàn ông mà hắn từng sỉ nhục trước mặt công nhân lại là chủ tịch của tập đoàn đầu tư vào dự án này. Hắn vội vàng lắp bắp, cố gắng lấy lại sự bình tĩnh. Chủ tịch, đây chỉ là hiểu lầm. Tôi không biết ngài là ai nên mới có chút thất lễ. Mong ngài bỏ qua. Giọng hắn run rẩy, cố gắng gượng cười, nhưng từng lời nói lại toát lên sự yếu đuối. Đôi mắt hắn đảo liên tục, tìm kiếm sự cứu rỗi từ ánh mắt của Duy,
nhưng chỉ nhận được một sự lạnh nhạt vô cùng. Duy không nói gì, chỉ nhìn thẳng vào hắn, ánh mắt đầy uy nghiêm. Sự im lặng của Duy như một đòn giáng mạnh vào lòng tự tôn của thiếu gia, khiến hắn không dám ngẩng mặt lên. Thiếu gia hít một hơi sâu, cố gắng lấy lại chút tàn dư của sự kiêu ngạo. Chủ tịch, tôi nghĩ chúng ta có thể giải quyết chuyện này một cách nhẹ nhàng. Tôi thành thật xin lỗi nếu có gì xúc phạm ngài. Tôi tin rằng chúng ta có thể tiếp tục hợp tác tốt đẹp. Nhưng Duy cắt ngang lời hắn bằng một giọng nói trầm tĩnh nhưng đầy uy lực. Anh nghĩ rằng tiền có thể mua được mọi thứ, kể cả lòng tự trọng của người khác. Nhưng điều anh cần nhớ là sự tôn trọng phải đến từ cách anh đối xử với người khác. Những hành động của anh hôm nay cho thấy anh không xứng đáng để hợp tác với tôi. Lời nói của Duy như đóng lại mọi cánh cửa. Thiếu gia không còn dám nói thêm một lời, gương mặt tái nhợt, ánh mắt hoang mang nhìn Duy bước đi giữa ánh nhìn nể phục của những công nhân xung quanh. Liên và thiếu gia rời khỏi công trường trong sự bẽ bàng, mỗi bước chân như nặng ngàn cân. Liên không dám quay lại nhìn Duy lần nữa. Những lời của anh vẫn vang vọng trong đầu cô, mỗi từ như một nhát búa đập tan mọi niềm kiêu hãnh mà cô từng tự hào. Còn thiếu gia, dù vẻ ngoài vẫn cố gắng tỏ ra bình thản, nhưng trong lòng là một nỗi lo sợ về tương lai. Hắn biết rằng sự ngạo mạn hôm nay không chỉ khiến hắn mất đi hợp đồng mà còn có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng đến danh tiếng và sự nghiệp. Khi bước ra khỏi công trường, Liên khẽ thở dài, trong lòng dâng lên một cảm giác hối tiếc sâu sắc. Nhưng cô biết, những gì đã mất không bao giờ có thể lấy lại được. Duy đứng giữa công trường, ánh mắt nhìn khắp những người công nhân xung quanh. Anh nhìn thấy ở họ hình ảnh của chính mình những năm tháng trước đây, đôi bàn tay chai sạn vì lao động, ánh mắt mệt mỏi sau những giờ làm việc nặng nhọc, nhưng sâu bên trong là lòng quyết tâm vì gia đình và những ước mơ nhỏ bé. Duy bước lên một tấm ván gỗ gần đó, giọng nói vang lên, trầm ấm nhưng đầy sự chân thành. Tôi muốn cảm ơn tất cả mọi người ở đây. Mỗi giọt mồ hôi, mỗi ngày lao động vất vả của các anh chị đã tạo nên những giá trị lớn lao mà không ai có thể phủ nhận. Những ánh mắt ngẩng lên nhìn anh, lắng nghe từng lời anh nói. Duy tiếp tục, giọng dứt khoát hơn. Có thể trong mắt nhiều người, lao động chân tay không phải là công việc cao quý. Nhưng với tôi, không có công việc nào đáng tự hào hơn việc làm ra giá trị từ đôi bàn tay của mình. Chính nhờ sự chăm chỉ, chính trực và kiên trì, chúng ta đang xây dựng không chỉ công trình này mà còn là tương lai cho gia đình và thế hệ sau. Anh dừng lại một chút, để những lời nói của mình thấm vào lòng mọi người, rồi tiếp tục. Tôi từng là một người công nhân như các anh chị. Tôi đã từng ngồi dưới cái nắng gay gắt như thế này, ăn những bữa cơm bụi, và mơ về một cuộc sống tốt đẹp hơn. Tôi hiểu rõ những gì các anh chị đang làm, và tôi trân trọng từng giây phút lao động của các anh chị. Chính những ngày tháng ấy đã dạy tôi rằng, giá trị của con người không nằm ở địa vị hay tài sản, mà nằm ở cách họ sống, làm việc và đối xử với người khác. Một vài người gật đầu, ánh mắt họ sáng lên, như tìm thấy niềm tin và hy vọng từ lời nói của Duy. Anh nhìn họ, nở một nụ cười ấm áp. Tôi muốn mọi người nhớ rằng, không ai có quyền coi thường công sức lao động của chúng ta. Những công trình vĩ đại được xây lên từ đôi tay của những người như chúng ta. Và chính chúng ta đang góp phần xây dựng một tương lai tươi sáng hơn cho mình và con cháu. Duy bước xuống, đi đến từng nhóm công nhân, vỗ vai họ, hỏi han công việc và lắng nghe những khó khăn họ gặp phải. Một công nhân lớn tuổi xúc động nói, cảm ơn cậu, chủ tịch. Đã lâu rồi tôi mới thấy có người thực sự trân trọng công sức của chúng tôi. Duy mỉm cười, đáp lại, không chỉ tôi, mà cả thế giới này đều phải trân trọng các anh chị. Chúng ta không xây nên những thứ tạm bợ. Chúng ta đang xây dựng niềm tự hào từ đôi bàn tay mình. Những lời của Duy như luồng gió mát lành, tiếp thêm động lực cho tất cả mọi người. Họ không còn chỉ nhìn anh như một chủ tịch xa vời, mà như một người đồng hành, hiểu họ, trân trọng họ. Duy biết, đây chính là cách anh có thể đền đáp những tháng ngày khó khăn mà mình từng trải qua bằng cách truyền niềm tin và sự tự hào cho những người lao động như anh ngày trước. Những lời Duy nói tại công trường hôm đó không chỉ là lời nhắc nhở mà còn là lời cảnh báo. Ngay sau sự việc, giám đốc công trường và đội ngũ pháp lý của tập đoàn lập tức tiến hành điều tra toàn bộ các hợp đồng và hoạt động liên quan đến công ty của thiếu gia. Chỉ sau vài tuần, hàng loạt sai phạm nghiêm trọng bị phơi bày, từ việc sử dụng vật liệu kém chất lượng đến hành vi hối lộ để giành hợp đồng. Liên, người từng tự hào rằng mình đã lựa chọn đúng khi theo thiếu gia, giờ đây bị kéo vào vòng xoáy pháp lý. Cô không còn là người phụ nữ được hưởng thụ những buổi tối sang trọng hay nhận những món quà đắt tiền nữa. Cô bị triệu tập để làm rõ vai trò trong những sai phạm mà thiếu gia gây ra, đặc biệt là những khoản tiền bất minh được chuyển qua tài khoản của cô với tư cách người phụ trách giao dịch. Thiếu gia, vốn tự mãn và coi thường mọi người, giờ đây không còn vẻ kiêu ngạo. Khi đối mặt với những cáo buộc, hắn tìm cách trốn tránh trách nhiệm, đổ lỗi cho nhân viên và đối tác. Nhưng những bằng chứng không thể chối cãi khiến công ty hắn bị phạt nặng.
tài sản bị tịch thu và hắn bị cấm hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực xây dựng. Liên tìm đến thiếu gia, mong rằng hắn sẽ cùng cô gánh vác hậu quả. Nhưng sự thật tàn nhẫn hơn cô nghĩ. Trong lúc nước sôi lửa bỏng, thiếu gia không ngần ngại nói thẳng: cô nghĩ tôi sẽ kéo cô theo à? Tôi đã có đủ rắc rối vì cô rồi. Đừng bám lấy tôi nữa. Những lời nói đó như xé nát lòng Liên. Người đàn ông mà cô từng tin tưởng, từng từ bỏ gia đình để theo đuổi, giờ đây sẵn sàng quay lưng bỏ mặc cô khi cô không còn giá trị lợi dụng. Hắn rời đi, để lại cô một mình đối mặt với nợ nần và danh tiếng bị hủy hoại. Không còn tài sản, không còn nơi nương tựa, Liên buộc phải quay trở về thực tại cay đắng. Cô tìm kiếm việc làm, nhưng không một công ty nào muốn nhận một người từng dính líu đến bê bối pháp lý. Cuối cùng, Liên phải xin làm công nhân trong một xưởng sản xuất nhỏ, nơi công việc nặng nhọc và đồng lương ít ỏi là tất cả những gì cô có thể kiếm được. Ngày đầu tiên bước vào xưởng, cô nhận ra mình đã rơi xuống đáy của xã hội. Đôi bàn tay từng cầm những chiếc túi hàng hiệu giờ đây phải chạm vào máy móc lạnh lẽo. Những tiếng ồn ào, mùi dầu mỡ và cái nhìn hờ hững của đồng nghiệp khiến cô cảm thấy mình thật sự nhỏ bé. Những đêm nằm một mình trong căn phòng trọ chật hẹp, Liên không thể ngừng nghĩ về Duy. Cô nhớ lại ánh mắt đầy đau đớn của anh ngày cô từ chối nhận con trai mình, nhớ lại những lời mỉa mai cay nghiệt mà cô từng nói với anh. Cô hiểu rằng chính sự tham lam và ngạo mạn của mình đã đưa cô đến tình cảnh này. Trong khi đó, thiếu gia hoàn toàn cắt đứt liên lạc với Liên. Hắn dùng phần tài sản ít ỏi còn lại để trốn ra nước ngoài, tiếp tục cuộc sống xa hoa mà không phải đối mặt với những sai lầm của mình. Liên, ngược lại, bị bỏ lại phía sau, gánh chịu mọi hậu quả mà cả hai đã gây ra. Liên nhận ra rằng mình đã sai từ lúc chọn rời bỏ Duy, nhưng sự hối hận của cô giờ đây chẳng còn ý nghĩa. Cô đã đánh mất tất cả gia đình, danh dự và chính bản thân mình. Những ngày tháng làm công nhân khiến cô hiểu rõ hơn giá trị của lao động, nhưng đó cũng là bài học cay đắng mà cô phải trả giá bằng cả cuộc đời. Công trường rộn ràng tiếng búa đập và máy móc vận hành. Những công nhân trong bộ đồ lao động sờn màu di chuyển khắp nơi, cẩn thận với từng công việc được giao. Duy đến đây để kiểm tra tiến độ của một dự án mới. Anh mặc một bộ quần áo giản dị, không khác gì những người xung quanh, nhưng thần thái điềm tĩnh và uy nghi của anh khiến mọi người xung quanh phải chú ý. Khi Duy bước qua một nhóm công nhân đang làm việc ở khu vực xếp vật liệu, ánh mắt anh chợt dừng lại. Trong số những người đang cặm cụi làm việc, anh nhìn thấy một gương mặt quen thuộc. Liên. Cô đứng đó, trong bộ quần áo công nhân cũ kỹ, gương mặt tái nhợt và đôi mắt thâm quầng vì thiếu ngủ. Những ngày lao động vất vả đã lấy đi vẻ ngoài rạng rỡ mà cô từng tự hào. Đôi tay cô từng quen với những món đồ hàng hiệu giờ đây chai sần và lấm lem dầu mỡ. Liên cũng nhận ra Duy. Ánh mắt cô thoáng ngỡ ngàng, rồi cụp xuống đầy hổ thẹn. Cô không ngờ rằng mình sẽ gặp lại anh, càng không ngờ rằng đó lại là trong hoàn cảnh như thế này. Liên chậm rãi bước đến trước mặt Duy. Cô cố gắng nở một nụ cười gượng gạo, nhưng đôi môi run rẩy và ánh mắt đỏ hoe đã phản bội cảm xúc của cô. Duy, cô khẽ gọi, giọng nói nghẹn lại. Em không nghĩ sẽ gặp lại anh ở đây. Duy nhìn cô, ánh mắt điềm tĩnh, không một chút oán hận hay trách móc. Anh gật đầu nhẹ, giọng nói trầm ấm. Đã lâu không gặp, em, có khỏe không? Câu hỏi đơn giản nhưng đầy sự bao dung của Duy khiến nước mắt Liên trào ra. Cô không thể kìm nén nữa. Tất cả những cảm xúc bị dồn nén bấy lâu nay, sự ân hận, nỗi đau và cả sự xấu hổ như vỡ òa trong lòng cô. Duy, em đã sai. Em thật sự đã sai. Em không biết phải nói gì hơn ngoài xin lỗi anh. Em đã không nhận ra giá trị của những gì mình từng có, và giờ đây em đã mất tất cả. Duy im lặng, để cô nói hết. Sau một lúc, anh mới nhẹ nhàng đáp lại. Liên, mỗi người đều có những lựa chọn cho riêng mình. Anh không trách em. Nhưng em biết không, cuộc sống giống như việc trồng cây. Nếu em không chịu vun vén, tưới tắm, chờ ngày cây lớn lên và ra quả, mà chỉ muốn hái trái ngay lập tức, thì làm sao có được quả ngọt. Những lời nói của Duy như một bài học sâu sắc, thấm vào lòng Liên. Cô cúi đầu, nước mắt không ngừng rơi. Đúng lúc đó, tiếng gọi trong trẻo vang lên phía sau. Bố ơi! Duy quay lại, và một cậu bé chạy đến. Đó là con trai của anh, giờ đây đã lớn hơn, dáng người cao ráo và ánh mắt sáng ngời. Thằng bé ôm lấy Duy, cười rạng rỡ. Con đến để cùng bố đi khảo sát công trường đây. Khi thằng bé nhận ra Liên, đôi mắt cậu mở to đầy ngạc nhiên. Cậu chạy đến gần, nhìn chằm chằm vào người phụ nữ trước mặt. Cậu cất tiếng, giọng run run. Mẹ, là mẹ đúng không? Liên sững người, đôi tay bất giác run lên. Cô nhìn cậu bé con trai cô, đứa trẻ mà cô đã nhẫn tâm không nhận khi còn nhỏ. Cậu giờ đây cao hơn, ánh mắt hồn nhiên nhưng đã chín chắn hơn xưa. Cậu đứng trước mặt cô, không có sự trách móc,
chỉ là ánh nhìn tràn đầy hy vọng. Mẹ về với bố và con đi. Nhà mình cần có mẹ. Câu nói của con trai như xé toang lớp vỏ bọc mạnh mẽ mà Liên cố gắng dựng lên. Nước mắt cô trào ra, cô quỳ xuống trước mặt con, đôi tay run rẩy đưa lên nhưng không dám chạm vào cậu. Mẹ xin lỗi. Mẹ không xứng đáng. Mẹ đã sai. Mẹ đã rời bỏ con. Mẹ không xứng để gọi là mẹ. Thằng bé lắc đầu, bước tới ôm lấy Liên. Cậu nói, giọng đầy sự bao dung. Mẹ sai nhưng mẹ vẫn là mẹ của con. Con tha thứ cho mẹ. Bố từng nói ai cũng có thể sai, miễn là biết sửa sai. Liên bật khóc, những giọt nước mắt không ngừng tuôn rơi. Cô ôm lấy con, nước mắt rơi trên vai cậu bé, đôi tay siết chặt như sợ mất đi lần nữa. Duy nhìn cảnh tượng trước mặt, lòng anh dâng lên một cảm xúc khó tả. Anh đã từng nghĩ rằng mọi chuyện giữa anh và Liên đã chấm dứt, rằng cô đã không còn là một phần của cuộc đời anh. Nhưng giờ đây, nhìn con trai ôm lấy mẹ nó, Duy nhận ra một sự thật, con trai anh vẫn cần có mẹ. Anh bước tới, đặt tay lên vai Liên. Cô ngước lên nhìn anh, đôi mắt ngấn lệ đầy ân hận và hy vọng. Duy nhẹ nhàng nói, Liên, anh đã từng rất giận em, rất đau. Nhưng con của chúng ta đã dạy anh rằng, sự bao dung là cách duy nhất để chữa lành. Hãy quay về, vì con. Gia đình này từng tan vỡ, nhưng nếu chúng ta cùng nhau cố gắng, có lẽ nó có thể lành lại. Liên bật khóc nức nở, ôm chầm lấy Duy. Cô không nói nên lời, chỉ biết khóc, như thể muốn xóa sạch mọi sai lầm trong quá khứ bằng những giọt nước mắt ấy. Duy đứng đó, ôm cả Liên và con trai vào lòng. Trong khoảnh khắc ấy, những vết thương cũ không hoàn toàn biến mất, nhưng chúng bắt đầu lành lại. Gia đình họ không còn như trước, nhưng vẫn có cơ hội để xây dựng một tương lai mới từ những bài học đau thương mà họ đã trải qua. Ngày Liên trở về, căn nhà trước mặt cô không còn là căn phòng trọ chật hẹp ngày xưa, mà là một ngôi nhà rộng rãi, khang trang, nơi mọi thứ toát lên sự gọn gàng, chỉn chu. Cô bước vào, đôi chân chậm rãi như sợ rằng mình không xứng đáng với nơi này. Duy dẫn cô qua từng căn phòng, giọng nói anh điềm đạm nhưng đầy sự gần gũi. Anh đã cố gắng xây dựng ngôi nhà này để con có một tổ ấm đúng nghĩa. Nhưng dù rộng rãi thế nào, anh vẫn giữ lại vài món đồ cũ. Chúng luôn nhắc nhở anh về những ngày khó khăn và cả những điều đáng trân trọng. Liên sững người khi bước vào một căn phòng nhỏ ở cuối hành lang. Đó là nơi Duy cất giữ những món đồ từ căn phòng trọ cũ của họ. Chiếc bàn nhỏ xước sơn, nơi cô từng trang điểm vội mỗi sáng. Một chiếc giường gỗ cũ kỹ, giờ đây đã được sửa lại chắc chắn hơn. Nhưng điều khiến cô dừng lại lâu nhất là một chiếc hộp nhỏ đặt ngay ngắn trên bàn. Cô mở chiếc hộp ra, và những món quà giản dị mà Duy từng tặng cô hiện lên trước mắt. Chiếc khăn len cũ đã bạc màu, thỏi son bình dân mà cô từng rất vui khi nhận được, và cả những mẩu giấy nhỏ với những dòng chữ anh viết vội. Hôm nay trời lạnh, anh mua cái này cho em. Món quà này có thể không đắt, nhưng anh hy vọng nó khiến em vui. Liên cầm từng món đồ lên, nước mắt rơi trên bàn tay run rẩy. Cô quay sang nhìn Duy, nghẹn ngào. Anh vẫn giữ tất cả những thứ này sao? Em đã từng không trân trọng chúng, nhưng anh... Duy nhẹ nhàng gật đầu, ánh mắt anh không có sự oán trách, chỉ có sự điềm tĩnh và bao dung. Đó là một phần cuộc sống của chúng ta, dù có khó khăn, anh vẫn trân trọng. Anh nghĩ rằng những kỷ niệm đó xứng đáng được giữ lại, để nhắc nhở anh không bao giờ từ bỏ hy vọng, ngay cả khi mọi thứ dường như sụp đổ. Những lời nói của Duy như xé toang lớp vỏ bọc mạnh mẽ mà Liên cố gắng dựng lên. Cô bật khóc, gục xuống bàn, giọng nghẹn ngào. Em đã sai quá nhiều. Em đã bỏ rơi anh, bỏ rơi con, thậm chí không trân trọng những điều nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa mà anh từng làm cho em. Em không xứng đáng. Duy bước đến, đặt tay lên vai cô, giọng anh vẫn dịu dàng. Liên, sai lầm của em không thay đổi được quá khứ, nhưng anh tin rằng em có thể thay đổi hiện tại và tương lai. Gia đình này đã từng thiếu vắng em, nhưng giờ em đã quay lại. Hãy sống vì chúng ta, vì con, và vì chính em. Những ngày sau đó, Liên dần hòa mình vào cuộc sống mới. Cô không chỉ chăm lo cho gia đình, mà còn dành thời gian để học cách trở thành một người mẹ, người vợ đúng nghĩa. Những bữa cơm tối do chính tay cô chuẩn bị, những buổi tối cô ngồi kèm con học bài, từng hành động nhỏ đều là nỗ lực của cô để bù đắp cho những lỗi lầm trong quá khứ. Con trai cô, với lòng bao dung của một đứa trẻ, nhanh chóng chấp nhận sự trở lại của mẹ. Một ngày nọ, cậu bé ôm Liên và nói, mẹ ơi, con không cần mẹ làm gì to tát cả. Chỉ cần mẹ luôn ở bên con và bố là con vui rồi. Những lời nói của con trai khiến Liên rơi nước mắt. Cô ôm lấy cậu bé, lòng thầm hứa sẽ không bao giờ rời xa gia đình nữa. Liên cũng bắt đầu đồng hành cùng Duy trong các hoạt động từ thiện của tập đoàn. Những lần đến thăm các gia đình khó khăn, nhìn những người phụ nữ lao động vất vả vì gia đình,
Cô thấy hình bóng của mình trong họ nhưng là hình bóng của một người đã được thức tỉnh. Một lần, khi cùng Duy trao tặng nhà tình thương, cô nói với anh: em từng nghĩ tiền bạc là tất cả, nhưng giờ em hiểu, gia đình và tình yêu thương mới là giá trị lớn nhất. Em nợ anh và còn quá nhiều, nhưng em sẽ dành cả cuộc đời còn lại để bù đắp. Duy chỉ mỉm cười, không nói gì thêm. Anh biết rằng Liên đang thực sự thay đổi. Vào một buổi tối cuối tuần, cả nhà quây quần bên bàn ăn. Liên bưng ra món canh nóng hổi, mỉm cười nhìn Duy và con trai. Duy cầm tay cô, khẽ nói: cảm ơn em vì đã chọn quay về. Gia đình mình giờ trọn vẹn hơn bao giờ hết. Con trai cười lớn, chạy lại ôm cả hai. Tiếng cười của cậu bé vang vọng khắp căn nhà. Liên cảm thấy trái tim mình nhẹ nhõm hơn bao giờ hết. Những sai lầm trong quá khứ không thể xóa bỏ, nhưng tình yêu và sự tha thứ đã giúp cô tìm lại chính mình. Giờ đây, cô biết rằng hạnh phúc không nằm ở sự xa hoa phù phiếm, mà ở những khoảnh khắc giản dị nhưng tràn đầy yêu thương bên gia đình. Cuộc sống không cho Liên cơ hội để quay lại sửa sai trong quá khứ, nhưng nó đã trao cho cô cơ hội để làm lại từ hiện tại. Mỗi ngày, cô sống với lòng biết ơn vì được gia đình yêu thương và tha thứ, và cô biết rằng đây chính là món quà lớn nhất mà cô từng nhận được. Câu chuyện của Duy và Liên không chỉ là hành trình của tình yêu, gia đình và sự nỗ lực vươn lên, mà còn là bài học sâu sắc về sức mạnh của sự tha thứ và lòng vị tha trong cuộc sống. Sai lầm là một phần không thể tránh khỏi của con người, nhưng điều làm chúng ta khác biệt chính là cách chúng ta đối diện và sửa chữa những sai lầm ấy. Trong câu chuyện này, Duy đã chọn tha thứ không chỉ vì anh mạnh mẽ, mà vì anh hiểu rằng sự tha thứ không làm tổn thương người tha thứ, mà còn là cơ hội để người khác làm lại từ đầu. Bài học lớn nhất từ câu chuyện này chính là sự tha thứ không phải là dấu hiệu của sự yếu đuối, mà là sức mạnh lớn lao giúp hàn gắn những vết thương lòng và mang đến cơ hội cho một khởi đầu mới. Khi chúng ta tha thứ, chúng ta không chỉ giải thoát cho người khác, mà còn giải thoát chính mình khỏi sự oán hận và đau khổ. Gia đình là nơi mà lòng vị tha cần được đặt lên trên hết. Mỗi người trong chúng ta đều có lúc sai lầm, nhưng nếu có sự thấu hiểu và bao dung, chúng ta có thể xây dựng lại những mối quan hệ tưởng như đã rạn nứt. Hạnh phúc thật sự không đến từ sự hoàn hảo, mà từ những nỗ lực chân thành để yêu thương và trân trọng nhau, ngay cả khi đối diện với những thiếu sót và lỗi lầm. Câu chuyện của Duy và Liên cũng nhắc nhở chúng ta rằng, khi lựa chọn lòng vị tha, chúng ta không chỉ chữa lành cho người khác mà còn gieo những hạt giống tốt đẹp cho chính mình và những người xung quanh. Sự tha thứ và tình yêu thương có sức mạnh kỳ diệu để biến đổi cuộc sống, đưa chúng ta đến những điều tốt đẹp hơn. Nếu câu chuyện này mang lại cho bạn sự đồng cảm và cảm hứng, hãy nhấn đăng ký kênh để cùng chúng tôi tiếp tục lan tỏa những giá trị nhân văn sâu sắc. Kênh của chúng tôi không chỉ là nơi chia sẻ những câu chuyện ý nghĩa, mà còn là nơi bạn có thể tìm thấy niềm tin, sự khích lệ và những bài học quý giá trong cuộc sống. Hãy cùng chúng tôi lan tỏa yêu thương, vị tha và sự bao dung đến nhiều người hơn. Cảm ơn bạn đã đồng hành và đừng quên đón chờ những câu chuyện tiếp theo. Tiếp theo, Tủ Thân xin gửi đến quý khán thính giả câu chuyện thanh niên sỉ nhục bố mẹ bạn gái, chê nghèo, 5 phút sau siêu xe đỗ trước cửa và cái kết bất ngờ. Thu Vân, cô gái 27 tuổi, xinh đẹp và thông minh, là con gái duy nhất của một gia đình giàu có nổi tiếng trong giới kinh doanh. Nhưng khác với những cô chiêu mà người ta thường hình dung, Vân sống một cuộc đời giản dị và kín đáo. Cô không bao giờ thích khoe khoang về cuộc sống xa hoa hay sử dụng những món đồ hiệu để gây ấn tượng với người khác. Thay vào đó, cô thường xuất hiện trong những bộ trang phục đơn giản nhưng thanh lịch, khiến người đối diện dễ lầm tưởng rằng cô chỉ là một cô gái bình thường trong xã hội. Với Vân, giá trị của con người không nằm ở sự hào nhoáng bên ngoài mà là cách họ sống và đối xử với những người xung quanh. Hoàng Anh, 30 tuổi, là một doanh nhân trẻ đầy triển vọng, xuất thân từ một gia đình giàu có bề thế. Anh sở hữu vẻ ngoài lịch lãm, phong thái tự tin và một sự nghiệp mà nhiều người ngưỡng mộ. Nhưng đằng sau vẻ ngoài hoàn hảo đó, Hoàng Anh mang trong mình những định kiến sâu sắc về tầng lớp xã hội. Được nuông chiều từ nhỏ, anh quen với việc đánh giá người khác qua vẻ ngoài và điều kiện gia đình, cho rằng tình yêu chỉ có thể tồn tại khi cả hai bên môn đăng hộ đối. Lần đầu tiên Hoàng Anh gặp Thu Vân là trong một buổi hội thảo kinh doanh. Vẻ đẹp thanh thoát và phong thái tự tin của cô ngay lập tức thu hút anh. Dù phong cách giản dị của Vân không giống với những người phụ nữ mà anh thường quen, nhưng sự tinh tế trong lời nói và cách cư xử của cô khiến anh tin rằng cô không phải người bình thường. Anh đoán rằng đằng sau vẻ ngoài ấy, chắc hẳn Vân phải xuất thân từ một gia đình khá giả. Chính sự tò mò và cảm giác chinh phục đã thôi thúc Hoàng Anh theo đuổi Vân. Vân không dễ dàng rung động trước những lời tán tỉnh. Cô từng gặp nhiều người đàn ông giàu có, hào nhoáng nhưng thiếu đi sự chân thành. Tuy nhiên, trước sự kiên nhẫn và quan tâm của Hoàng Anh, cô dần mở lòng. Một năm trôi qua, tình yêu giữa họ ngày càng sâu đậm. Hoàng Anh luôn tự hào về Vân,
người phụ nữ xinh đẹp và thông minh mà anh tin rằng xứng đáng đồng hành cùng anh trong cả cuộc đời. Nhưng Vân, dù đã dành nhiều tình cảm cho anh, vẫn luôn có chút lăn tăn. Là người từng chứng kiến nhiều sự giả dối trong tình yêu, cô biết rằng không phải lời nói hay vẻ ngoài là thước đo của sự chân thành. Khi Hoàng Anh ngỏ ý muốn về ra mắt gia đình cô, Vân đồng ý. Nhưng trong lòng, cô đã có một kế hoạch khác. Cô muốn thử thách anh, để biết liệu tình yêu của anh dành cho cô có thực sự xuất phát từ trái tim hay chỉ là sự ngưỡng mộ vẻ ngoài và những gì anh nghĩ cô đại diện. Hoàng Anh mang trong mình sự tự tin và kỳ vọng, tin rằng gia đình Vân chắc chắn phải tương xứng với điều kiện và đẳng cấp xã hội của mình. Anh thậm chí đang nghĩ đến viễn cảnh gia đình hai bên hợp tác, cùng đưa mối quan hệ này thành một liên minh hoàn hảo. Chuyến thăm quê diễn ra vào một ngày cuối tuần. Hoàng Anh không khỏi háo hức khi nghĩ đến việc gặp gỡ bố mẹ Vân và chính thức được họ chấp nhận. Tuy nhiên, những gì đang chờ đợi anh ở ngôi làng nhỏ ấy không chỉ là một buổi gặp mặt thông thường. Đó là bài kiểm tra mà Vân đã chuẩn bị để nhìn thấu trái tim người đàn ông cô yêu. Và chính bài kiểm tra này sẽ làm thay đổi tất cả. Chuyến xe đưa Hoàng Anh và Thu Vân về quê dừng lại trước một con ngõ nhỏ. Hoàng Anh nhìn quanh, có chút ngạc nhiên khi không thấy bóng dáng những ngôi nhà sang trọng mà anh đã hình dung. Thay vào đó, những ngôi nhà mái tôn cũ kỹ nằm chen chúc nhau bên con đường đất gồ ghề. Anh hít sâu một hơi, cố gắng giữ bình tĩnh và tự nhủ rằng đây chỉ là một phần của làng quê, gia đình Vân hẳn ở nơi khác. Thu Vân dẫn Hoàng Anh đến trước một ngôi nhà nhỏ, tường vôi loang lổ, mái nhà nghiêng ngả như có thể sập bất cứ lúc nào. Bên trong sân, một người đàn ông gầy gò với nước da rám nắng đang chẻ củi, còn một người phụ nữ lam lũ ngồi vá áo dưới ánh đèn dầu leo lét. Họ là bố mẹ mà Vân nhờ đóng giả. Bố mẹ, con đưa bạn trai về ra mắt. Vân cất tiếng gọi, giọng dịu dàng nhưng ánh mắt kín đáo liếc sang Hoàng Anh, chờ đợi phản ứng của anh. Hoàng Anh khựng lại, ánh mắt anh hiện rõ sự bối rối pha lẫn thất vọng. Anh nhìn người đàn ông và phụ nữ trước mặt, rồi lại nhìn căn nhà siêu vẹo, không giấu được vẻ ngạc nhiên. Sau vài giây im lặng, anh quay sang Vân, hạ giọng hỏi. Đây là bố mẹ em sao? Đúng vậy, đây là bố mẹ em, và đây là nhà em, Vân trả lời, cố giữ vẻ bình thản. Hoàng Anh cố gắng che giấu cảm xúc nhưng không thành công. Anh cười gượng, đưa tay gãi đầu, rồi thốt lên, không thể nào, em đùa anh, đúng không? Vân nhìn thẳng vào mắt anh, giọng nghiêm túc, không, em không đùa. Câu trả lời của cô như gáo nước lạnh dội vào Hoàng Anh. Anh đứng lặng người, không biết phải nói gì. Nhìn lại căn nhà, anh cảm thấy từng chi tiết của sự nghèo khó đập thẳng vào mắt mình, từ mái nhà dột nát, sân đất lổn nhổn, đến chiếc bàn ăn ọp ẹp với vài món đồ cũ kỹ. Sự bối rối dần chuyển thành sự khó chịu. Hoàng Anh lùi lại một bước, giọng bắt đầu cứng rắn. Em đang nói thật, gia đình em nghèo như thế này ư? Em nghĩ anh sẽ chấp nhận chuyện này sao? Em có biết gia đình anh ra sao không? Hay em nghĩ chuyện kết hôn chỉ đơn giản là yêu nhau là đủ? Ánh mắt Vân lộ vẻ thất vọng, nhưng cô vẫn giữ im lặng, chờ đợi anh nói tiếp. Và Hoàng Anh không dừng lại. Anh hất tay chỉ vào ngôi nhà và bố mẹ của Vân, giọng đầy khinh miệt. Em có biết bố mẹ anh quen với ai không? Họ là những doanh nhân lớn, lãnh đạo tập đoàn, làm gì có chỗ cho một gia đình thế này. Để anh nói thẳng nhé, nếu đám cưới của chúng ta mà bố mẹ em bước vào với bộ dạng bẩn thỉu này, anh thà chết còn hơn. Em nghĩ anh là ai mà chấp nhận được điều này? Hoàng anh quá đáng rồi. Vân cố kìm giọng, nhưng nước mắt đã dâng trào. Nhưng Hoàng Anh không để ý, cơn giận khiến anh quên mất mọi thứ. Anh chỉ vào người đàn ông đang đứng bên cạnh, giọng gay gắt. Còn ông nữa, con gái ông xinh đẹp như vậy, sao không biết cách sống cho xứng đáng hơn? Nhìn lại đi, nhà cửa thì sập xệ, quần áo thì rách rưới. Ông nghĩ gia đình tôi sẽ đón nhận kiểu thông gia thế này sao? Người bố già của Vân khẽ cúi đầu, không nói gì, chỉ lặng lẽ quay đi. Người mẹ thì cầm vội chiếc khăn, lau nước mắt như không muốn để lộ sự tổn thương. Nhưng Hoàng Anh vẫn không dừng lại, càng nói càng lộ rõ sự khinh bỉ trong từng lời. Thật ra, tôi nên nhận ra sớm hơn. Một cô gái đẹp như em mà lại ăn mặc giản dị, sống kín đáo thế này, chắc chắn có vấn đề rồi. Giờ thì tôi hiểu rồi. Em chỉ là vỏ bọc. Em nghĩ mình có thể lừa được tôi sao? Em đẹp, nhưng em không đủ để xóa đi sự thật này. Em không xứng đáng với tôi, và gia đình em càng không. Những lời nói của Hoàng Anh như nhát dao đâm vào lòng Vân. Cô không kìm được nữa, đứng bật dậy, giọng run run. Anh im đi, Hoàng anh không xứng đáng được bước vào nhà này. Hoàng Anh bật cười gằn, ánh mắt lạnh lùng. Không xứng đáng? Tôi mới là người không xứng đáng phí thời gian ở đây. Tôi đến đây vì nghĩ em là người phù hợp. Nhưng giờ thì rõ rồi. Xin lỗi, Thu Vân. Gia đình em không đủ tiêu chuẩn để tôi bước chân vào. Nói xong, anh quay người, bước nhanh ra khỏi sân như muốn rũ bỏ mọi thứ.
Nhưng khi anh vừa bước qua cánh cổng, một tiếng vỗ tay chậm rãi vang lên. Hoàng Anh giật mình, quay lại. Trước mắt anh, một người đàn ông cao lớn trong bộ vest chỉnh tề cùng một người phụ nữ thanh lịch tiến vào sân. Người đàn ông mỉm cười lạnh lùng. Chào cậu, tôi là bố của Thu Vân, còn đây là mẹ của nó. Hoàng Anh chết sững, ánh mắt chuyển từ người đàn ông sang bố mẹ lúc nãy. Tim anh chợt đập loạn, nhưng không phải vì vui mừng. Anh biết mình vừa mắc sai lầm lớn. Người đàn ông tiếp tục, giọng đầy quyền uy. Cậu không cần vội. Chúng tôi chỉ muốn xem cậu là người thế nào. Và giờ thì rõ rồi. Gia tài nhà tôi không dành cho kẻ coi thường người khác. Hoàng Anh lắp bắp, chuyện này là sao? Bố của Vân không trả lời. Ánh mắt ông sắc lạnh như dao. Gia đình chúng tôi giàu có, nhưng thứ chúng tôi cần là một người biết yêu thương và trân trọng con gái mình, không phải một kẻ chỉ biết nhìn đời qua tiền bạc. Cậu không làm được điều đó. Mời cậu đi. Hoàng Anh đứng chết chân, không biết phải nói gì. Mọi thứ như sụp đổ trước mắt anh. Cuối cùng, anh quay lưng bước đi, mang theo sự hối tiếc và cảm giác mất mát mà anh biết mình không thể nào cứu vãn. Sau khi Hoàng Anh rời đi, Thu Vân cảm thấy trong lòng có một sự trống rỗng. Cô không buồn vì mất đi tình yêu, mà buồn vì nhận ra mình đã phí hoài thời gian cho một người không xứng đáng. Những ngày đầu sau cuộc thử thách, hình ảnh và lời nói cay nghiệt của Hoàng Anh vẫn ám ảnh cô. Cô không thể quên được ánh mắt khinh bỉ của anh khi nhìn vào bố mẹ già và căn nhà đơn sơ mà cô chuẩn bị. Vân nhớ lại quãng thời gian yêu đương 1 năm giữa hai người. Khi mới bắt đầu, Hoàng Anh là người đàn ông lý tưởng, lịch lãm, thành đạt và luôn dành cho cô sự quan tâm chu đáo. Nhưng giờ đây, cô nhận ra, sự quan tâm ấy không phải xuất phát từ trái tim, mà là từ sự kỳ vọng rằng cô sẽ là một người bạn đời xứng đáng với vị trí của anh trong xã hội. Anh không yêu cô con người thực sự của cô mà chỉ yêu hình ảnh một người phụ nữ đẹp, thông minh và phù hợp với những tiêu chuẩn của anh. Dẫu vậy, Vân không hoàn toàn nuối tiếc. Cô cảm thấy biết ơn vì đã nhìn thấu bản chất của Hoàng Anh trước khi mọi chuyện đi xa hơn. Cô tự nhủ rằng bài học lần này là cơ hội để cô hiểu rõ hơn về giá trị của tình yêu. Đối với cô, tình yêu không phải là sự hào nhoáng bên ngoài, mà là sự đồng cảm, tôn trọng và chân thành. Một người đàn ông yêu cô thật sự sẽ không bao giờ đánh giá cô qua điều kiện gia đình hay hoàn cảnh sống. Sau cú sốc đó, Thu Vân quyết định khép lòng một thời gian. Cô dành hết tâm trí vào công việc và gia đình, như một cách để chữa lành bản thân. Cô tìm thấy niềm vui khi cùng cha mẹ tham gia các hoạt động thiện nguyện, giúp đỡ những người có hoàn cảnh khó khăn. Những khoảnh khắc ấy không chỉ giúp cô vượt qua nỗi đau mà còn củng cố thêm niềm tin của cô vào giá trị thật sự của con người. Thỉnh thoảng, bạn bè hỏi han về chuyện tình cảm, nhưng Vân chỉ cười, khéo léo chuyển chủ đề. Dù vẻ ngoài luôn điềm tĩnh, nhưng trong lòng, cô vẫn có một nỗi sợ vô hình. Sợ rằng lần tới khi yêu, cô sẽ lại gặp một người giống như Hoàng Anh, một người đàn ông chỉ yêu bề nổi, không thể chạm đến phần sâu thẳm nhất trong trái tim cô. Thời gian trôi qua, nỗi đau dần nguôi ngoai. Vân nhận ra mình không thể mãi đóng cửa trái tim. Cô không muốn bị giam cầm bởi nỗi sợ hãi. Cô hiểu rằng tình yêu thật sự có thể tồn tại, chỉ là cô cần đặt ra những tiêu chuẩn rõ ràng hơn. Nếu lần sau cô yêu, người đó không chỉ cần yêu cô, mà còn phải trân trọng gia đình cô, những người đã nuôi dạy và bảo vệ cô cả đời. Một buổi tối, khi ngồi một mình trong căn phòng yên tĩnh, Vân ngẫm nghĩ về những gì mình muốn ở một mối quan hệ. Cô viết ra một danh sách nhỏ trong cuốn sổ tay: chân thành, tôn trọng và đồng cảm. Đó sẽ là những tiêu chí cô đặt lên hàng đầu nếu cô gặp gỡ ai đó mới. Dù vậy, cô cũng tự nhủ sẽ không vội vàng. Vân biết rằng, để tìm được một người thực sự phù hợp, cô cần thời gian. Và hơn cả, cô cần lòng dũng cảm để bước tiếp, dù đã từng bị tổn thương. Với cô, tình yêu không chỉ là cảm xúc, mà còn là sự lựa chọn tỉnh táo, chọn người sẽ ở bên cô không chỉ trong những ngày đẹp đẽ, mà cả trong những ngày khó khăn nhất. Vân quyết định rằng khi thời điểm đến, cô sẽ thử mở lòng thêm một lần. Nhưng lần này, cô sẽ cẩn trọng hơn, để không bao giờ phải hối tiếc như với Hoàng Anh. 1 năm sau khi chia tay Hoàng Anh, cuộc sống của Thu Vân dần trở lại nhịp điệu ổn định. Công việc, gia đình và các hoạt động thiện nguyện đã giúp cô tìm thấy niềm vui mới. Nhưng sâu trong trái tim, cô biết mình vẫn mong chờ một mối tình chân thật, một người đàn ông sẵn sàng đồng hành cùng cô qua mọi thăng trầm của cuộc sống. Và định mệnh đã đưa cô gặp Nguyên Minh. Đó là một buổi chiều cuối tuần, trong một sự kiện từ thiện do công ty của gia đình Vân tổ chức. Sự kiện này nhằm quyên góp quỹ để xây trường học cho trẻ em vùng cao. Vân, với vai trò người đại diện, đã đến để phát biểu và gặp gỡ các nhà tài trợ. Trong khi cô đang trò chuyện với một vài đồng nghiệp, một người đàn ông lịch lãm bước vào phòng. Nguyên Minh, doanh nhân trẻ tuổi nổi tiếng trong giới khởi nghiệp, xuất hiện với nụ cười ấm áp. Anh mặc một bộ vest vừa vặn nhưng không quá phô trương, phong thái tự nhiên và thoải mái.
Không giống với những doanh nhân khác thường xuyên tỏ ra bận rộn và xa cách, Minh nhanh chóng hòa mình vào sự kiện. Anh dành thời gian lắng nghe các câu chuyện từ những người tham gia, trò chuyện với những em nhỏ được đưa đến từ vùng cao, và thậm chí cúi xuống buộc lại dây giày cho một cậu bé vì sợ em vấp ngã. Hình ảnh đó khiến Thu Vân không khỏi chú ý. Trong khoảnh khắc, cô cảm nhận được sự khác biệt từ Minh. Anh không chỉ là một người thành đạt mà còn mang trong mình sự chân thành và một trái tim biết đồng cảm. Suốt buổi tối, cô nhìn thấy anh đứng nói chuyện với một cụ già, lắng nghe từng câu chuyện của cụ một cách kiên nhẫn. Sự khiêm tốn và ấm áp của anh đã để lại trong lòng cô một ấn tượng mạnh mẽ. Một vài ngày sau sự kiện, Minh chủ động liên lạc với Vân để bàn về những dự án từ thiện tiếp theo. Cuộc trò chuyện qua điện thoại dần trở thành những buổi cà phê ngoài giờ làm việc, và từ đó, mối quan hệ của họ bắt đầu nảy nở. Minh không giống Hoàng Anh. Thay vì những món quà đắt tiền hay lời nói hoa mỹ, anh chinh phục cô bằng những hành động nhỏ nhặt nhưng đầy ý nghĩa. Anh luôn lắng nghe cô một cách chân thành, nhớ những điều nhỏ nhặt mà cô từng chia sẻ, như sở thích uống trà thay vì cà phê hay thói quen dậy sớm để tập yoga. Trong mỗi cuộc trò chuyện, anh luôn dành sự tôn trọng và chú ý, khiến cô cảm thấy an toàn và được thấu hiểu. Những buổi hẹn hò của họ cũng giản dị đến lạ. Minh thường mời cô đi dạo trong công viên, ăn những món ăn đường phố hay tham gia các buổi quyên góp. Dường như, mọi điều anh làm đều toát lên sự chân thật và khiêm tốn. Dần dần, Vân nhận ra mình đang rung động trước Minh, nhưng cô không dễ dàng để trái tim mình đi quá xa. Những bài học từ Hoàng Anh vẫn là một lời nhắc nhở rằng không phải mọi thứ đều như vẻ ngoài. Cô cần biết chắc rằng Minh thực sự là người đàn ông mà cô có thể tin tưởng. Và để làm được điều đó, cô quyết định thử thách anh giống như cách cô từng làm với Hoàng Anh. Nhưng lần này, cô hy vọng kết quả sẽ khác. Vân bắt đầu lên kế hoạch. Cô muốn đưa Minh về thăm gia đình, nhưng không phải để gặp bố mẹ cô trong vai trò thật sự, mà để đặt anh vào một hoàn cảnh khác. Cô sẽ đưa Minh về một căn nhà nhỏ ở vùng quê mà gia đình cô sở hữu từ lâu nhưng không còn sử dụng. Tại đây, cô sẽ nhờ một đôi vợ chồng trung niên người làm lâu năm của gia đình đóng vai bố mẹ cô. Cô muốn biết, nếu Minh nghĩ rằng cô xuất thân từ một gia đình nghèo khó, liệu anh có còn yêu cô hay không? Liệu anh có tôn trọng và đối xử tốt với bố mẹ cô như cách anh vẫn đối với những người anh gặp ở các sự kiện từ thiện? Hay anh sẽ lộ ra những định kiến như Hoàng Anh từng làm? Dù tin tưởng vào Minh, nhưng Vân hiểu rằng thử thách này là cần thiết. Cô không muốn một lần nữa đặt niềm tin sai chỗ. Khi Minh đồng ý về thăm quê cùng Vân, anh không hề băn khoăn hay do dự. Anh tỏ ra hào hứng, thậm chí còn hỏi cô xem nên chuẩn bị quà gì cho bố mẹ cô. Vân mỉm cười, lòng thầm hy vọng rằng Minh sẽ vượt qua thử thách lần này và chứng minh rằng anh thực sự khác biệt. Hành trình của họ bắt đầu, và lần này, Vân không chỉ dẫn Minh về gặp gia đình, mà còn là dẫn trái tim mình đến một câu trả lời rõ ràng hơn về tình yêu. Hôm ấy, trời nắng nhẹ, không khí trong lành mang theo chút hơi ấm của một buổi sáng vùng quê. Chiếc xe chở Thu Vân và Nguyên Minh tiến vào một con đường nhỏ, hai bên là cánh đồng trải dài. Minh chăm chú nhìn khung cảnh xung quanh, không hề nhận ra chút bất thường nào khi Vân nói rằng đây là quê của cô. Đây là nơi em lớn lên, cô khẽ nói, giọng đều đều nhưng ánh mắt kín đáo dõi theo phản ứng của Minh. Minh mỉm cười, nhẹ nhàng nắm tay cô. Anh rất mong được gặp bố mẹ em. Anh chắc chắn rằng họ sẽ là những người tuyệt vời như em. Khi xe dừng trước một ngôi nhà nhỏ, cũ kỹ với mái ngói xô lệch và tường vôi loang lổ, Minh hơi sững người, nhưng ngay lập tức anh lấy lại vẻ bình tĩnh. Anh bước xuống xe, quan sát ngôi nhà một lượt. Sân nhà có vài mảnh đất trồng rau, một cái giếng nhỏ và một chiếc xe đạp cũ dựng ở góc tường. Bên trong, bố mẹ của Vân, đôi vợ chồng làm công lâu năm của gia đình cô đang đợi. Bố mẹ, con đưa anh Minh về thăm, Vân giới thiệu, khẽ siết tay Minh như muốn kiểm tra phản ứng của anh. Minh bước tới, cúi người chào thật sâu. Cháu chào hai bác, cháu là Nguyên Minh, rất vui được gặp hai bác. Người bố già của Vân, một người đàn ông trung niên với vẻ ngoài khắc khổ, khẽ gật đầu, ánh mắt lén nhìn Minh đầy tò mò. Chào cậu, Vân nó nói nhiều về cậu, mời cậu vào nhà. Minh bước vào căn nhà, nhìn quanh một lượt, những bức tường cũ loang lổ, vài món đồ nội thất đơn sơ và một bàn thờ nhỏ với chiếc ảnh cũ. Không hề tỏ ra khó chịu hay xa lánh, Minh chỉ nhẹ nhàng hỏi. Bác trai, bác gái, sức khỏe của hai bác dạo này thế nào ạ? Công việc có vất vả lắm không? Người mẹ già đáp, giọng hơi run, cảm ơn cậu. Chúng tôi vẫn ổn, chỉ là tuổi già, làm việc nặng cũng mệt hơn trước. Minh khẽ gật đầu, ánh mắt lộ rõ sự đồng cảm. Vất vả nhiều thế này chắc hai bác mệt lắm. Bác trai, có việc gì cần giúp, bác cứ bảo cháu nhé. Trong buổi trò chuyện, khi người bố già nhắc đến cái mái nhà bị dột nhưng chưa sửa được vì không có đủ sức leo lên, Minh lập tức đề nghị, bác để cháu giúp.
Cháu không phải thợ chuyên nghiệp nhưng leo lên kiểm tra rồi lấy tấm lập che tạm thì cháu làm được. Trước sự ngỡ ngàng của Vân, Minh cởi áo khoác, sắn tay áo và bắt đầu leo lên mái nhà với sự hướng dẫn của người bố già. Dù không quen với những công việc như thế, Minh vẫn kiên nhẫn. Những giọt mồ hôi lăn dài trên trán, nhưng anh không tỏ ra chút khó chịu. Khi sửa xong mái nhà, Minh lại tiếp tục giúp bố gánh nước từ giếng lên. Lần đầu làm việc này, anh loạng choạng, thậm chí suýt ngã, nhưng vẫn cười và đùa rằng, hóa ra, làm việc ở quê không dễ chút nào. Cháu phải học hỏi nhiều từ bác. Vân đứng lặng nhìn anh, trái tim cô bắt đầu rung lên. Khác với Hoàng Anh trước đây, Minh không chỉ không tỏ ra chê bai, mà còn hòa mình vào hoàn cảnh, làm mọi thứ với sự chân thành đáng ngưỡng mộ. Buổi chiều, trong lúc Minh đang phụ giúp nhổ cỏ ở góc sân, người mẹ già vô tình làm đổ một chậu nước bẩn lên người anh. Minh giật mình, nhưng thay vì nổi giận, anh bật cười, trấn an, không sao đâu bác, cháu đứng chỗ này nên bị thế là đúng rồi. Bác đừng lo. Anh vội lấy chiếc khăn bên cạnh lau tạm, rồi tiếp tục công việc như không có chuyện gì xảy ra. Người mẹ già lén nhìn sang Vân, ánh mắt như muốn khen ngợi người đàn ông này. Còn Vân, cô không thể kìm được nước mắt. Những giọt nước mắt hạnh phúc lăn dài trên má. Cô biết rằng mình chính là người cô có thể đặt trọn niềm tin. Không phải vì anh hoàn hảo, mà vì anh thật sự chân thành, không hề có chút tính toán hay vụ lợi nào trong cách anh đối xử với cô và gia đình. Khi màn đêm buông xuống, cả ba ngồi quây quần bên chiếc bàn nhỏ, cùng dùng bữa cơm giản dị. Minh nói đùa về việc anh học được cách gánh nước và nhổ cỏ như thế nào, khiến mọi người đều bật cười. Vân lặng lẽ nhìn Minh, lòng tràn đầy sự biết ơn. Anh không chỉ vượt qua thử thách mà còn khiến cô cảm nhận được sự chân thành qua từng hành động nhỏ. Cuối ngày, khi chuẩn bị rời đi, Vân nhìn Minh và mỉm cười, cảm ơn anh vì tất cả. Anh thật sự khiến em bất ngờ. Minh nhún vai, cười, anh chẳng làm gì nhiều. Chỉ là anh muốn được hiểu thêm về em và gia đình em. Anh nghĩ, nếu yêu một người, thì phải yêu cả những điều gắn bó với người đó. Vân cảm thấy như tim mình vỡ òa. Cô biết rằng, đây chính là người đàn ông mà cô luôn chờ đợi, một người yêu cô vì chính con người cô, và sẵn sàng đồng hành cùng cô dù bất kỳ hoàn cảnh nào. Buổi sáng hôm sau, ánh nắng dịu nhẹ chiếu rọi vào sân nhà. Nguyên Minh đã thức dậy từ sớm, cùng bố mẹ của Thu Vân chuẩn bị bữa sáng. Anh trò chuyện vui vẻ, giúp họ gánh nước và hái rau, không một chút e ngại hay mệt mỏi. Nhìn Minh, Vân cảm thấy trong lòng dâng lên một niềm hạnh phúc khó tả. Cô biết rằng đã đến lúc cô cần nói ra sự thật. Khi bữa sáng kết thúc, Vân đặt tay lên vai Minh, nhẹ giọng, anh Minh, em có chuyện muốn nói với anh. Minh khẽ nhướng mày, nhìn cô bằng ánh mắt tò mò nhưng không chút nghi ngờ. Vân hít một hơi thật sâu, ngồi xuống đối diện anh và nhẹ nhàng nói. Thật ra, những người anh gặp hôm qua không phải bố mẹ em. Đây chỉ là một thử thách mà em và gia đình đặt ra để biết anh là người như thế nào. Căn phòng trở nên im lặng. Minh thoáng bất ngờ, nhưng ngay sau đó, anh bật cười nhẹ. Thì ra là vậy. Anh đã nghi ngờ một chút, nhưng anh không nghĩ em lại thử thách anh theo cách này. Em xin lỗi, Vân tiếp lời, đôi mắt ánh lên vẻ áy náy. Em đã từng yêu một người, và anh ấy không vượt qua được thử thách này. Vì vậy, em muốn chắc chắn rằng anh thật sự yêu em vì con người em, không phải vì những điều bên ngoài. Người bố mẹ già của Vân vẫn ngồi im lặng từ nãy giờ, bây giờ mỉm cười và lên tiếng. Cậu Minh, chúng tôi cảm ơn cậu vì đã đối xử tốt với chúng tôi, dù cậu nghĩ chúng tôi là những người nghèo khó. Minh đặt ly trà xuống bàn, nhìn Vân và bố mẹ già với ánh mắt ấm áp. Thật lòng mà nói, anh không thấy phiền lòng. Thử thách này không chỉ giúp em hiểu anh, mà còn giúp anh học được nhiều điều ý nghĩa. Anh chưa từng nghĩ rằng việc sửa một mái nhà hay gánh nước có thể khiến mình cảm thấy bình yên đến vậy. Những lời nói của Minh khiến Vân nghẹn ngào. Đôi mắt cô long lanh nước khi anh tiếp tục. Anh không yêu em vì gia đình em giàu có hay nghèo khó. Anh yêu em vì chính con người em, sự chân thành, thông minh và cả trái tim nhân hậu mà em dành cho người khác. Minh nắm lấy tay Vân, giọng anh trầm ấm nhưng đầy cảm xúc. Dù em sống trong biệt thự hay trong ngôi nhà nhỏ, anh vẫn sẽ yêu em. Hoàn cảnh không quan trọng, vì điều anh cần là được ở bên em, cùng em đối mặt với mọi thứ trong cuộc sống. Lời nói của Minh như một bản giao ước, không hoa mỹ, không khoa trương, nhưng lại chạm đến tận sâu trái tim Vân. Cô gật đầu, nước mắt lăn dài, và trong khoảnh khắc đó, cô biết rằng mình đã tìm thấy người đàn ông mà cô có thể tin tưởng để đồng hành suốt đời. Chiều hôm đó, Vân đưa Minh về gặp bố mẹ thật của mình. Ngôi biệt thự lớn nằm giữa khuôn viên rộng rãi với vườn cây xanh mát. Minh thoáng ngạc nhiên khi nhìn thấy khung cảnh trái ngược hoàn toàn với những gì anh trải qua trước đó. Nhưng anh nhanh chóng lấy lại sự bình tĩnh, bước vào nhà cùng Vân. Bố mẹ thật của Vân đã được con gái kể lại mọi chuyện. Khi Minh cúi chào họ, ánh mắt họ đầy cảm kích và trìu mến. Bố Vân, một người đàn ông chững chạc và quyền uy,
nhìn Minh, giọng trầm nhưng đầy thân thiện. Nguyên Minh, con đã làm chúng ta thật sự cảm động. Không phải ai cũng sẵn lòng làm những việc mà con đã làm, nhất là khi nghĩ rằng con gái ta có hoàn cảnh không tốt. Chúng ta trân trọng điều đó. Minh mỉm cười, đáp lại bằng sự chân thành, cháu chỉ làm những gì mà cháu cảm thấy đúng. Nếu yêu Vân, cháu phải yêu luôn gia đình và những gì thuộc về cô ấy. Mẹ Vân khẽ lau nước mắt, nhẹ nhàng nói, Vân thật may mắn khi gặp được con. Gia đình ta luôn mong muốn con gái mình tìm được một người yêu thương và bảo vệ nó, và chúng ta nghĩ rằng con là người đó. Nguyên Minh cúi đầu cảm ơn. Lần đầu tiên trong đời, anh cảm thấy sự chân thành của mình được đáp lại một cách trọn vẹn. Buổi tối hôm ấy, trong bữa cơm gia đình, không khí tràn ngập tiếng cười và những câu chuyện ấm áp. Nguyên Minh chính thức được gia đình Vân chấp nhận như một thành viên. Vân nhìn anh, ánh mắt đầy tin tưởng và yêu thương. Trong lòng cô, mọi nghi ngờ, sợ hãi từ quá khứ đều tan biến. Cô biết rằng, cuối cùng, cô đã tìm thấy người đàn ông thật sự trân trọng cô và những giá trị cô theo đuổi. Khi Minh tiễn Vân về phòng, anh khẽ thì thầm, cảm ơn em đã thử thách anh. Nhờ vậy, anh mới cảm nhận được giá trị thực sự của tình yêu. Và anh hứa, anh sẽ luôn ở đây, vì em và với em. Vân mỉm cười, trái tim cô tràn đầy niềm tin và hy vọng. Cô biết rằng đây không chỉ là một lời hứa, mà là khởi đầu cho một hành trình yêu thương trọn vẹn. Ngày cưới của Thu Vân và Nguyên Minh được tổ chức trong không khí ấm cúng, giản dị nhưng tràn đầy hạnh phúc. Dù gia đình Vân có thể tổ chức một buổi lễ hoành tráng tại khách sạn sang trọng bậc nhất thành phố, cô và Minh lại chọn tổ chức tại căn nhà lớn của gia đình nơi chứa đựng bao ký ức yêu thương. Buổi sáng hôm đó, Minh dậy sớm cùng bố mẹ Vân để chuẩn bị. Không hề ngần ngại, anh sắn tay áo phụ giúp gánh nước, dựng rạp và sắp xếp bàn ghế. Dáng vẻ của anh một người đàn ông trong bộ đồ đơn giản nhưng luôn mỉm cười với tất cả mọi người khiến những vị khách quê càng thêm cảm phục. Minh thậm chí không ngần ngại cúi xuống nhặt từng món đồ rơi vãi, bê từng chồng chén bát để hỗ trợ các cô dì trong gian bếp. Hình ảnh Minh ngồi bên cạnh bố mẹ Vân, vừa nhặt rau vừa trò chuyện thân mật, khiến ai cũng trầm trồ. Một người bạn thân của gia đình Vân không giấu được sự xúc động, khẽ nói với mẹ cô, con rể nhà chị thật tốt tính. Nó thật sự yêu thương con gái chị và quý trọng gia đình. Vân đứng từ xa nhìn Minh, ánh mắt cô lấp lánh niềm hạnh phúc. Trong lòng cô, Minh không chỉ là một người bạn đời, mà còn là người đồng hành trọn đời, người luôn sẵn sàng lao động, sẻ chia và tôn trọng những gì thuộc về cô. Buổi lễ diễn ra ấm cúng với sự góp mặt của gia đình, bạn bè và những người hàng xóm thân quen. Vân mặc chiếc váy cưới trắng tinh khôi, nắm tay Minh bước vào lễ đường giản dị được trang trí bởi những bông hoa cúc trắng. Khi cả hai trao lời thề nguyện, ánh mắt Minh nhìn cô như muốn nói rằng, anh sẽ luôn yêu và bảo vệ em, không quan trọng chúng ta sống ở đâu hay có những gì. Khi bữa tiệc diễn ra, Minh không ngần ngại bê từng mâm thức ăn đến bàn, nói lời cảm ơn từng vị khách đã đến chung vui. Anh hòa mình vào không khí ấm áp, trò chuyện vui vẻ với mọi người. Sự chân thành, gần gũi của anh khiến không ai cảm thấy khoảng cách giữa một chàng rể giàu có và gia đình nhà vợ. Buổi tối hôm đó, khi mọi người dần ra về, mình vẫn ở lại cùng bố mẹ Vân dọn dẹp. Anh bê từng chiếc ghế, lau từng chiếc bàn, không hề phàn nàn hay tỏ ra mệt mỏi. Bố Vân nhìn anh, vỗ vai đầy tin tưởng, con đã làm rất tốt. Cảm ơn con vì đã yêu thương con gái chúng ta và trân trọng gia đình này. Mình mỉm cười, đáp, bố mẹ đã nuôi dạy cô ấy trở thành một người phụ nữ tuyệt vời. Con cảm thấy may mắn vì được làm một phần của gia đình mình. Câu chuyện của Thu Vân và Nguyên Minh không chỉ là một câu chuyện tình yêu, mà còn là bài học về giá trị thực sự trong các mối quan hệ. Họ đã chứng minh rằng, tình yêu không chỉ là cảm xúc mà còn là sự đồng hành trong mọi hoàn cảnh. Sự chân thành và lòng trân trọng của Minh đã giúp anh vượt qua thử thách và xây dựng một mối quan hệ bền vững với Vân. Sự tôn trọng gia đình là nền tảng cho một tình yêu bền vững. Minh không chỉ yêu Vân mà còn yêu cả gia đình cô, chấp nhận và hòa nhập với những gì thuộc về cô, bất kể hoàn cảnh. Vật chất có thể mất đi, nhưng lòng nhân ái và tình yêu chân thành sẽ trường tồn mãi mãi. Những điều Minh làm không phải để phô trương mà xuất phát từ sự chân thành trong trái tim, và chính điều đó đã khiến anh trở nên đặc biệt. Ngày hôm đó, khi ánh đèn trong căn nhà nhỏ vụt tắt, Thu Vân nhìn Minh và thì thầm, cảm ơn anh đã luôn chọn em. Minh khẽ mỉm cười, kéo cô vào vòng tay, và đáp lại, anh không chỉ chọn em, mà còn chọn cả những giá trị mà em mang theo. Hãy cùng nhau xây dựng một cuộc sống tốt đẹp hơn. Câu chuyện kết thúc với hình ảnh hai con người bình dị nhưng tràn đầy tình yêu thương, cùng nhau xây dựng một cuộc sống không chỉ dựa trên vật chất, mà trên sự thấu hiểu, đồng cảm và tôn trọng. Đây là thông điệp sâu sắc rằng tình yêu đích thực không nằm ở vẻ bề ngoài hay những giá trị tạm thời, mà ở sự chân thành và trái tim biết sẻ chia. Cảm ơn bạn đã theo dõi câu chuyện đầy cảm xúc này. Nếu bạn cảm thấy câu chuyện mang lại ý nghĩa và bài học sâu sắc về tình yêu,
lòng nhân ái và giá trị thực sự trong cuộc sống. Hãy ấn đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những nội dung thú vị khác. Chúng tôi cam kết mang đến những câu chuyện truyền cảm hứng, những bài học quý giá và những phút giây thư giãn ý nghĩa nhất dành cho bạn. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ video này đến những người thân yêu của bạn và để lại ý kiến trong phần bình luận nhé. Sự ủng hộ của bạn chính là nguồn động lực lớn nhất để chúng tôi tiếp tục tạo ra những nội dung chất lượng hơn. Hẹn gặp lại bạn trong video tiếp theo.